các bạn. Hôm nay sorry nha, ngộ quá anh hàng tiếng. Hôm nay mình giúp câu cá để đi hơi bị xa đó. Khởi hành từ Seattle rồi tới Idaho, Snake River. Đúng hơn là ranh giới của Oregon và Idaho. Để đó một câu chuyến này câu cá bông lao với lại cá rô, Mỹ kia là cá fish, cá cá phì. Nó bị xa, thì đi 400 mấy chục mai, mất khoảng 6-7 tiếng. Đường đang ra khỏi Seattle nha các bạn. Lúc này nó còn cây xanh, thông xanh. Ở trên kia là núi tuyết nè. Snake River. Finally, 7 hour driving. Long drive. Đó rồi. Giờ mình sẽ đi vô sâu hơn chút nữa. Dính. Ooh.
Ooh. Yeah. Ooh. Yeah. Oh. Cá bự quá. Ooh, nó giật á, giật á. Lên nè, lên nè. Lên. Cá phết rồi. Ooh, anh chờ kéo rồi. Ôi ôi, nó cong cần luôn. Ôi ôi, con cá luôn, ôi con cá luôn, nhìn nè. Ôi ôi, bự lắm. Ôi nó quặn rồi. Ôi ôi. Wow. Trời ơi, con cá kìa. Trời ơi, con cá kìa. Trời á. À, quá luôn. Ôi, anh Sơn. Wow, nói gì nữa. Ôi, cá. Wow, quay nè. Ôi, nó nặng. Thúi nó hết đó. Thúi. Mang về luôn, con cái gì cũng mang về.